Bếp quê miền Tây xin chào cả nhà. Hôm nay mình chia sẻ với cả nhà món bánh bò ghẻ tre khoai lang tím. Với cách làm này, bánh có màu tím đẹp, mềm xốp, nhiều ghẻ tre, thơm béo nước cốt dừa. Đặc biệt là mình để qua ngày sau cũng không bị cứng nữa. Nếu thích món bánh bò này thì mình mời cô chú anh chị và các bạn cùng vào bếp thực hiện với mình nha. Và đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Với món bánh bò này mình cần chuẩn bị 300g bột gạo lọc, 30g bột năng, 250g khoai lang tím cùng với 300ml nước cốt dừa, 4g men nở, một chút xíu muối và dầu ăn, cuối cùng là 140g đường. Đầu tiên khoai lang này mình đã gọt vỏ và rửa sạch. Bây giờ mình sẽ cho vào nồi nấu để lấy nước ha. Sau đó mình cho 450ml nước vào nấu để lấy màu khoai lang làm bánh. Các bạn có thể xay để lấy màu của khoai lang. Còn mình ở đây thì mình nấu cái phần khoai lang này mình có thể ăn được luôn. Lúc này nước đã sôi, mình sẽ bớt lửa lại nấu với lửa vừa trong vòng 15 phút nha các bạn. Sau 15 phút, khoai lang của mình đã ra màu tím rồi. Mình sẽ tắt lửa và ngâm khoai lang trong nước nóng một lúc để cho khoai lang ra màu tím đậm hơn ha. Trong thời gian đó thì mình sẽ đi trộn phần bột bánh bò. Mình cho vào tô 300g bột gạo lọc cùng với 30g bột năng luôn ha. Tiếp theo mình sẽ cho phần nước khoai lang này vào trong 300ml nước cốt dừa. Mình đông sao cho đủ 600ml là được rồi nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ cho 140g đường vào luôn. Rồi mình khuấy cho phần đường này tan đều ra. Mình sẽ dùng phần nước ấm này nè các bạn, mình ủ men luôn ha. Mình cho vào chén một ít nước. Rồi cho 4g men khô vào chén luôn. Lúc kích men các bạn sử dụng nước khoảng 40 độ. Đừng để nước nóng quá sẽ dễ làm chết men. Mình quậy đều lên rồi mình ủ men trong thời gian 10 phút nha các bạn. Sau 10 phút thì men đã nở như vậy rồi nè các bạn. Là men mình hoạt động tốt đó. Bây giờ mình sẽ cho men vô bột rồi trộn đều lên. Tiếp theo thì mình sẽ cho hỗn hợp này vào trong bột luôn. Mình cho từ từ, vừa cho vừa khuấy đều để phần bột của mình không bị quýnh cục ha. Sau khi bột đã được trộn đều thì mình sẽ cho phần nước còn lại vào luôn. Mình sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê muối để cho bánh của mình thêm vị đậm đà hơn. Sau đó mình cũng trộn lên cho đều, rồi mình lượt phần bột này qua gây luôn ha. Do mình sử dụng bột gạo dạng nguyên nên mình sẽ lượt qua gây cho mịn hơn. Còn bạn nào sử dụng bột gạo mịn thì mình bỏ qua bước này nha. Tiếp theo mình cho vào đây một muỗng canh dầu ăn. Rồi mình sẽ dùng màng bọc thực phẩm bọc lại và mình ủ bột này trong thời gian 1 tiếng rưỡi nha các bạn. Bột lúc này mình ủ đã được 1 tiếng rưỡi rồi. Bột đã nở phồng lên và nở gấp đôi luôn rồi nè các bạn. Bột mà nở như vậy là bột của mình đã đạt rồi ha. Bây giờ mình sẽ mở ra. Mình khuấy nhẹ theo một chiều cho phần bọt khí bên trên xẹp xuống. Bột của mình lúc này có rất nhiều bọt khí và những bong bóng li ti. Như vậy là đã đạt rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị nồi hấp và khuôn để hấp bánh luôn ha. Mình thoa một ít dầu ăn vào khuôn để lúc hấp bánh xong lấy bánh ra sẽ dễ hơn.
Lúc này nước đã sôi rồi, mình sẽ cho khuôn vào đây hấp làm nóng khuôn trước. Lúc này khuôn của mình đã nóng rồi, mình sẽ cho phần bột vô. Trước khi cho phần bột vào thì các bạn khuấy cho thật đều rồi mới cho vô nha. Các bạn phải hấp khuôn trước cho thật là nóng, để khi mình cho bột bánh bò vào thì bánh bò sẽ có nhiều rễ tre hơn nha. Sau đó mình đậy nắp lại, hấp trong thời gian 25 phút. Trên nắp thì mình quấn cái khăn như thế này, để hơi nước không rớt xuống bánh nha. Sau 25 phút, mình mở ra xem bánh đã chín chưa. Bánh của mình lúc này nở phồng lên rất đẹp luôn nè các bạn. Mình kiểm tra xem bánh đã chín chưa ha. Mình dùng tăm ghim vào. Khi rút lên thấy bột sống không còn dính vào tăm nữa là bánh của mình đã chín rồi. Bây giờ mình sẽ lấy bánh ra để cho nguội, rồi mình sẽ lấy ra khỏi khuôn luôn ha. Bánh của mình có màu tím của khoai lang rất đẹp luôn nè các bạn. Trong thời gian đợi bánh nguội thì mình sẽ đi làm phần nước cốt ăn kèm. Mình cho vào nồi 200ml nước cốt dừa. Tiếp theo mình cho vào đây 30g đường, cùng với một xíu muối cho có vị đậm đà luôn ha các bạn. Để tạo độ sánh cho phần nước cốt dừa thì mình dùng 1 muỗng cà phê bột gạo và 1 muỗng cà phê bột bắp. Rồi mình cho vào một ít nước, mình khuấy cho tan đều ra ha. Rồi mình sẽ cho vào phần nước cốt dừa này luôn. Sau đó mình bật lửa lên nấu với lửa vừa cho nước cốt sánh lại. Mình vừa nấu vừa khuấy cho phần nước cốt này sánh lại luôn nha các bạn. Khi nước cốt đã sánh lại, mình sẽ tắt lửa, rồi cho một ống vani vào cho thơm ha. Nước cốt như vậy là được rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ đi cắt bánh bò ra và mời cả nhà cùng thưởng thức. Bánh của chúng ta lúc này đã nguội rồi. Bây giờ mình sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn luôn ha. Bánh của mình mềm xốp, rất nhiều rễ tre luôn nè các bạn. Để mình cắt ra cho các bạn xem bên trong ha. Trên dao thì các bạn bọc màng thực phẩm lại, khi mình cắt bánh đỡ dính hơn và bánh cắt ra sẽ đẹp hơn nữa. Bây giờ mình sẽ chan phần nước cốt lên, rồi mình rắc lên một ít mè. Mình mời cả nhà cùng thưởng thức với mình nha. Làm bánh theo công thức và cách mình chia sẻ thì rất là đơn giản. Bánh sau khi hấp xong thì có màu khoai lang tím rất đẹp. Bánh nhiều rễ tre, mềm xốp, có độ dai vừa phải. Đặc biệt để qua ngày hôm sau thì bánh của chúng ta vẫn mềm dẻo, không bị cứng. Nếu thấy cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Bếp quê miền Tây chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.